Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Thường những món bún nước á, mình thích ăn vào những ngày trời lạnh hoặc mát mẻ. Nhưng hôm nay Diễm chia sẻ món bún ốc chay này, trời nóng mình ăn vẫn ngon luôn. Món bún ốc này á, thì nấu rất là đơn giản, những cái nguyên liệu dễ tìm. Và cái vị á, nó vừa thơm mát, nước lèo chua ngọt, rất là ngon luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bún ốc chay này với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi nấu nước lèo trước. Thì ở đây Diễm có rau củ ha, 150g cà rốt, một cái củ to. Tiếp theo là 150g baro. Baro thường ở trong đây nó hay có cát và dơ, thì mình nhớ tách ra mình rửa cho sạch nha. Và tiếp theo Diễm có một củ su su 400g. Nếu mà không tìm được su su mình có thể thay bằng su hào hoặc là mướp cũng rất là ngon. Su su thì mình nên cắt cái đầu của nó, rồi mình xoay như vậy để cái nhựa nó ra bớt. Sau đó mình sẽ gọt vỏ ha. Gọt vỏ xong thì mình mang rửa cho thật là sạch. Cà rốt mình cũng gọt vỏ luôn. Để tiết kiệm được thời gian nấu và cái vị ngọt trong rau củ nó ra được hết á, thì mình nên cắt nhỏ ha. Cái củ su su này á, Diễm bỏ bớt cái phần ruột ở bên trong, rồi mình cắt ra thành từng miếng nhỏ như vậy. Cà rốt thì cũng vậy luôn. Baro sau khi rửa sạch á, thì mình cũng cắt ra thành từng khúc luôn. Mình sẽ cho hết cái phần rau củ này vào trong một cái nồi ha. Và lượng nước lèo hôm nay Diễm nấu cho khoảng 5 tô thì mình cần là 2 lít nước. Rồi bây giờ mình sẽ bắt lên bếp mình nấu luôn nha. Nấu cái nước lèo của cái bún ốc chay này thì rất là đơn giản. Bật lửa lên á, mình sẽ nấu cho cái nồi nước này nó sôi. Khi mà nó sôi á, thì mình lấy nắp mình đậy lại và mình hạ xuống cái lửa nhỏ. Mình nấu trong khoảng thời gian là 45 phút là mình được cái phần nước lèo rau củ rất là ngọt luôn. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Ở đây Diễm có 200g nấm đuôi gà là một hộp như vậy. Mình sẽ sử dụng nấm đuôi gà này để mình làm cái ốc chay á, và mình cho thêm vào trong chả ốc. Nấm đuôi gà thì mình cắt ra thành từng cái lát, nó có độ dày khoảng 1cm nha. Rồi bây giờ mình mang cái nấm này mình đi trần sơ qua. Bắt một cái nồi lên bếp á, thì Diễm cho vào khoảng 1 lít nước. Bật bếp lên á, mình nấu cho nước nó sôi. Rồi mình cho hết cái lượng nấm 200g vào. Mình trần sơ qua ha. Thời gian để trần nấm này thì rất là nhanh. Khoảng 45 giây cho tới 1 phút à. Mình lưu ý là mình đừng có nên trần nấm này lâu quá, thì làm cho nấm nó mềm quá, nó ra hết chất ngọt cũng không có ngon. Nhắc khỏi bếp á, thì Diễm sẽ đổ ra liền cái rổ. Rồi bây giờ mình để nấm này cho nó nguội nha. Nó còn nóng lắm. Nó nguội thì mình dễ cuộn lại hơn. Để ở đây. Bây giờ Diễm đi làm cái baro phi vàng. Đây là cây baro nha. Cái cây này á, thì mình sẽ sử dụng cái đoạn trắng ở trên để mình phi vàng cho nó thơm. Còn cái khúc ở dưới đây thì mình sẽ lấy hồi nãy Diễm dùng để Diễm nấu cái nước lèo đó. Thì cái đoạn trắng này á, Diễm cắt ra. Diễm cân được là 80g ha. Từ 80 cho tới 100g cũng được. Bây giờ mình sẽ cắt nhỏ nha. Còn nếu mà mình ăn được hành và tỏi á, thì mình có thể thay thế baro này bằng hành tỏi thì nó lại thơm hơn nữa. Đó, mình cắt như vậy thì lúc mình phi lên nó vừa giòn và nó cũng thơm lắm. Bắt một cái chảo lên bếp á, Diễm cho vào 100ml dầu ăn. Diễm sử dụng dầu hoa hướng dương. Cái dầu này phi xong đó, mình sẽ lấy để mình nấu ăn, hoặc là tí xíu nữa mình xào chung với cà chua rất là thơm. Cho hết cái baro đã cắt nhỏ vào và mình để cái lửa lớn nha. Khi mà mình thấy baro bắt đầu nó sôi lên á, thì mình sẽ hạ xuống lửa trung bình. Và mình cứ để ở đây. Mình chiên cái này thì chiên có thể nó hơi lâu tí xíu. Khoảng 3 phút á, mình kiểm tra. Mình đảo mình thấy nhẹ tay là bắt đầu cái lượng nước trong baro nó đã thoát ra gần hết. Là baro nó chuẩn bị vàng á. Đó, khi mà mình thấy vàng như vậy thì mình đảo thật là đều. Và mình nhắc khỏi bếp liền nha. Mình đừng có đợi lâu quá thì cái baro nó bị cháy. Nhắc khỏi bếp á, thì Diễm cho liền ra một cái rây. Mình dùng đũa đó mình tơi ra cho cái baro nó được ráo dầu và nó sẽ giòn hơn. Quay trở lại với lại phần nấm đùi gà mình đã trần sơ. Thì bây giờ á, mình sẽ cuộn nó lại để mình làm giống như là giả cái ốc chay vậy đó. Diễm sẽ dùng tăm á, và mình xiên vào ngay giữa như vậy.
để mình giữ cho cái nấm nó được cố định. Mình làm 2 cái nấm như vậy rồi mình xiên nó chung lại với nhau. Thì như vậy á, mình chiên nó nhanh hơn, đồng thời Diễm thấy nó cũng chắc hơn nữa. Và mình làm tổng cộng là 10 cặp như vậy ha, thì mỗi tô á, là mình sẽ làm là 2 cặp, là khoảng giống như là 4 con ốc chay vậy đó. Phần dư còn lại á, thì Diễm sẽ lấy là Diễm cắt nhỏ và mình cho vào mình làm chung với lại chả ốc. Mình đừng có nên cắt cái phần nấm này to quá, tại vì to thì lúc mà mình chiên á, nó dễ bị rớt ra ngoài. Sau khi cắt xong á, thì Diễm cân lại được ở đây là 60g. Với công thức chả ốc chay này á, mình cần là 160g nấm. Vì vậy Diễm sẽ thêm vào đây 100g nấm mỡ nâu nữa. Mình có thể sử dụng nấm mỡ nâu hoặc là nấm mỡ trắng hoặc là nấm đùi gà, nấm rơm cũng được luôn nha. Nấm mỡ này thì mình cũng cắt nhỏ luôn ha. Mình cắt sao cho nó bằng với lại cái nấm đùi gà hồi nãy là được. Cho nấm mỡ đã cắt vào chung với lại cái nấm đùi gà luôn. Rồi bây giờ mình lấy cái baro phi vàng hồi nãy á, mình cho vào 2 muỗng canh. Như vậy giúp cho cái chả nấm nó rất là thơm. Tiếp theo là 1 muỗng cà phê hạt nêm nấm. Thì hạt nêm nấm này Diễm dùng hiệu của Maggi nha. Để cho chả khi mà mình chiên nó sẽ có cái màu vàng đẹp á, thì Diễm nêm thêm 1/2 muỗng cà phê đường, không có cần nhiều ha. 1/2 muỗng cà phê tiêu cho cái chả nó được thơm. Và 1 muỗng cà phê nước mắm chay, nếu không có thì mình thay bằng nước tương cũng được. Đây là cái hiệu nước mắm chay mà Diễm dùng nha. Bây giờ mình sẽ trộn cho tất cả những cái nguyên liệu nó đều với nhau. Mình trộn trước như vậy rồi mình mới cho bột vào. Như vậy thì nó sẽ thấm hơn. Tiếp theo á, thì Diễm có 5g rau thì là mình cho vào giúp cho cái chả nó thơm hơn ha. Rau thì là này thì mình cắt nhuyễn nha. Sau đó mình cho cái thì là cắt nhuyễn này vào trong cái thau nấm. Rồi mình trộn lại thêm một lần nữa cho thì là nó hòa đều vào trong cái hỗn hợp nấm này. Rồi mình mới cho bột. Bột á, thì Diễm sẽ có 20g tinh bột bắp là 2 muỗng canh. Nếu không có tinh bột bắp thì mình thay bằng tinh bột năng. 1/3 muỗng cà phê bột nổi. Cái này là bột nổi làm bánh ha. Hiệu Diễm dùng là ở đây. Nếu mà mình không thích thì mình không cho cũng được. Nhưng mình cho sẽ giúp cho cái chả nó xốp và nó giòn hơn. Và mình cần thêm ở đây là 60g bột mì, tức là 5 muỗng canh. Rồi mình cho vào chung với lại cái thau nấm luôn ha. Để cho cái bột nó kết dính á, thì mình cho thêm 1 muỗng canh nước nha. Rồi bây giờ mình đeo bao tay vào đó, mình trộn và mình nhồi ha. Đầu tiên mình có thể thấy là nó hơi khô, nó chưa có kết dính đâu. Nhưng mà mình hãy khoan thêm nước, mình cứ bóp và mình thấy bắt đầu nó kết dính. Nó tạo thành một cái khối dẻo như vậy. Trong trường hợp mà mình nhồi lâu mình thấy nó vẫn khô thì mình mới nên thêm nước vào ha. Như vậy thì Diễm thấy rất là vừa nè. Đeo bao tay vào rồi mình thoa dầu lên cái bao tay á. Mình chia cái chả nấm chay này ra làm 10 viên. Mỗi viên thì nó khoảng 30g. Mình vo tròn rồi mình ấn cho nó dẹp. Cái này thì nó khô ráo, mình rất là dễ tạo hình ha. Chả nấm chay này á, Diễm thấy làm rất là đơn giản nhưng mà ăn ngon lắm luôn. Sau khi mình vo hết 10 viên thì mình mang mình đi chiên. Chiên chả này á, thì mình không cần phải dùng dầu nhiều. Diễm cho một miếng baro vào như vậy để mình dễ biết khi nào dầu nó nóng đủ đó. Khi miếng baro mình thấy nó sôi lên thì mình cho chả vào mình chiên được. Cái chảo này á, thì vừa đủ với lại 10 cái viên chả nên Diễm chiên một lượt luôn. Và mình cứ để lửa trung bình mình chiên ha. Thời gian á, thì khoảng 8 tới 10 phút. Khoảng 3 phút á, thì mình trở cái mặt chả. Mình đừng có nên trở sớm, tại vì mình đợi cho bên dưới á, nó chín và nó giống như nó chắc lại á, thì mình mới trở cái viên chả mình nó không có bị bể. Mình chiên khi mà mình thấy hai mặt nó vàng đều á, là mình lấy ra được. Chả này á, mình chiên xong mình nên đợi khoảng 5-10 phút mình ăn rất là ngon. Tại vì bên ngoài nó giòn và bên trong á, nó có cái độ mềm dẻo ẩm, không có bị khô. Sử dụng lại cái chảo hồi nãy mình phi baro đó, Diễm lấy 2 muỗng canh dầu baro Diễm cho vào. Tiếp theo á, mình sẽ cho thêm 10g baro, mình cắt to như vậy ha. Và 10g gừng mình rửa sạch, mình để luôn vỏ, mình cắt thành từng lát. Rồi bật lửa lên á, Diễm để lửa trung bình và mình chiên cho cái gừng và cái baro này nó thơm. Rồi mình cho cái phần giả ốc này vào. Mình giống như mình rim tí xíu cho nó vừa thấm gia vị và cái màu nó vàng nó cũng đẹp nữa.
Diễm nêm vào đây 1/2 muỗng cà phê hạt nêm nấm. Mình đảo sơ tránh cho hạt nêm nấm nó bị cháy bên dưới. Rồi mình nêm thêm vào đây 1/2 muỗng cà phê đường. Đường sẽ giúp cho nấm nó có cái màu caramel đẹp hơn. 1 muỗng cà phê nước mắm chay, mình cho ít thôi ha, mình cho nhiều là nó bị mặn quá không có ngon. Rồi bây giờ mình cứ để cái lửa trung bình này và mình đảo đều. Mình cứ trở cho đều ha, khi mà mình thấy nó vàng thì mình lật nó lên. Thời gian thì cũng rất là nhanh, khoảng chừng 3 cho tới 5 phút à. Sau khi mình thấy vàng đều thì mình vớt ra, mình đừng có nên chiên lâu quá thì cái nấm này nó bị dai cũng không có ngon. Mình chiên vừa đủ thì mình ăn chúng nó giòn sần sật, hấp dẫn lắm. Gừng và baro này thì bây giờ Diễm vớt ra, mình bỏ đi ha. Nhưng mà mình sẽ giữ lại cái dầu này để tí xíu nữa mình xào cà chua cho nó thơm. Phần nước lèo rau củ đã nấu xong thì bây giờ mình sẽ vớt những cái phần rau củ này ra ha. Mình chỉ lấy cái phần nước lèo thôi. Rau củ lúc này nó rất là mềm và nó cũng ra gần hết chất rồi nên mình bỏ đi. Diễm có 2 cái trái cà chua này, Diễm cân được khoảng 150g. Mình lựa cái cà chua nó chín và nó đỏ như vậy thì mình làm cái nước lèo nó sẽ đẹp. Cà chua thì mình cắt ra hình múi cao ha. Một trái thì Diễm cắt ra làm 6 miếng. Rồi mình bắt cái chảo dầu lên lại, mình cho cà chua này vào mình xào. Mình xào thì giúp cho cà chua nó ra cái màu đẹp đồng thời cái cà chua mình ăn nó cũng thấm gia vị hơn. Mình để lửa lớn nha, và Diễm nêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm nấm. Rồi bây giờ mình sẽ xào. Mình xào giống như là mình chiên luôn đó, mình cứ trở đều hai mặt của cà chua. Khi mà mình thấy cái cà chua nó ra cái dầu màu vàng và nó hơi mềm tí xíu là mình nhắc khỏi bếp được. Thời gian cũng rất là nhanh. Rồi mình cho hết cái cà chua này vào trong cái nồi nước lèo rau củ luôn. Diễm sẽ múc thêm một ít nước mình tráng cái chảo ha, tại vì cái phần trên đây nó rất là ngọt và thơm. Bắt lại cái nồi nước lèo lên bếp bây giờ mình nêm nếm. Diễm nêm vào 1 muỗng canh hạt nêm nấm, 1,5 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh nước mắm chay. Mình có thể nêm từ từ ha để tránh cho bị mặn, để hợp với khẩu vị của gia đình mình đó. Và Diễm nêm thêm 2 muỗng canh nước cốt chanh, mình cũng có thể sử dụng nước cốt me cũng ngon luôn nha. Rồi mình cho 100g đậu hũ chiên, nếu mà mình thích ăn nhiều thì mình cho nhiều. Rồi mình để cái lửa nhỏ, mình nấu trong khoảng thời gian là 10 phút là mình đã xong cái nồi nước lèo của bún ốc chay rồi. Nếu mà có bọt thì mình hớt bọt cho sạch. Cái nước lèo này mình nấu đơn giản nhưng mà khi ăn nó có cái vị chua ngọt, thanh rất là ngon. Chả và ốc chay mình đã chuẩn bị xong. Cái miếng chả chay này khi mà mình để nguội bên ngoài nó giòn. Để Diễm bẻ ra thử bên trong cho mình xem. Nhìn như vậy chứ bên trong nó ẩm ha, nó có cái độ dẻo và không có bị khô. Rau ăn kèm với lại món bún ốc chay này thì tùy mình có loại nào. Hôm nay Diễm đi chợ, Diễm mua được rau muống. Rau muống thì mình sẽ chẻ nó ra, hoặc là mình mua cái loại người ta chẻ sẵn cũng được. Và tiếp theo là bắp chuối ha. Còn nếu mà không có, mình có thể cắt bắp cải non mình ăn chung cũng ngon. Và rau thơm mình có thể sử dụng rau kinh giới hoặc là húng lủi, húng cây đều ngon. Mình nên có thêm cái ớt xay này ha. Ớt mình xay nhuyễn thôi, nhưng mà mình cho vào trong bún ăn vừa thơm mà cay nhẹ, ngon lắm. Khi ăn thì mình sẽ cho một ít bún vào trong tô nè. Nước lèo thì mình nên để cho nó sôi như vậy ha, múc cái tô bún nó nóng nó mới ngon. Tuy đây là nước lèo chay nhưng mà Diễm thấy cái nước lèo nó có cái vị ngọt tự nhiên từ rau củ. Mình không cần phải nêm đường nè, ngọt thanh lắm. Nếu mà mình không thích thịt cá hoặc là mỡ nhiều mình có thể dùng cái nước lèo này để làm nước lèo bún cá hoặc bún riêu đều ngon. Chả ốc chay này thì Diễm thấy khi ăn nếu mà mình cho vào tô thì mình nên ăn liền ha. Còn mấy thì mình cứ để riêng ra. Tại vì nếu mà mình ngâm lâu trong nước lèo thì cái chả nó sẽ bị mềm, nó hết cái độ giòn. Một tô như vậy thì mình sẽ cho 4 cái miếng nấm như là 4 con ốc chay vậy ha. Rồi mình cho thêm cái phần baro mình đã phi vàng nên có ha. Như vậy thì cái tô bún nó mới thơm. Và cuối cùng mình cho thêm ít ớt nên có mới ngon nha. Khi ăn thì tùy mình thích, mình có thể trụng rau muống trước hoặc là Diễm thích ăn tươi như vậy cho nó giòn.
Món bún ốc chay này Diễm thấy mình dùng ăn sáng hay ăn trưa đều rất là hợp. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những tô bún thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.